Trời đang mưa mọi người ơi, trời đang mưa. Thèm mấy cái cây quá, nhớ quá, phải đi ra ngắm tụi nó. Sẵn cầu lên trường này. Mưa cây của mình nó phát triển thì tốt luôn, nhưng mà trái mãng cầu của mình nó còn nhỏ lắm nha. Của nhà người ta hái ăn được rồi, của mình chưa được. Chưa. Cây này trái nè. Đây nữa nè. Nè, nữa nè. Trái quá trời trái luôn, nhưng mà nó còn nhỏ nhỏ không hà. Mưa quá trời luôn mà vẫn mê ra ngắm cái cây. Nè, thanh long của mình là quá trời trái luôn. Mấy chục trái luôn. Thanh long nhiều lắm, chỉ có một bụi thôi đó. Quá trời trái luôn, mình này nữa. Trái trời mưa mà còn đi ra mà. Trái thanh long này quá trời trái luôn, đã lắm. Thanh long ngọt lắm. Bông nó mọc ra nữa nè. Chưa chín. Và đó, đu đủ. Giờ ra phía trước. Cây ở góc bên kia ở nhiều trái lắm. Khoe luôn đi. Cây ổi đây đó, trái này mọi người. Đó. Hái được rồi, tuần sau là hái được rồi. Trái nhiều lắm. Ủa còn cây gì có trái nữa không ta? Khoe luôn một lần ta. Còn chanh dây hả? Chanh dây loại mới của mình có trái luôn nha. Chanh dây trái bự. Trái bự gì nè. Đấy, đã chưa? Lắm nè, vẫn còn bông luôn nè. Đây ôi, bông nó đang quá trời luôn. Là quá trời quá đất, bông quá trời luôn đó. Nè, đậu trái rồi nè. Đấy, rừng Amazon mọi người ơi.
rừng Amazon đó, đây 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 đây, đó, chanh dây nữa nè, chanh dây tím thì hết mùa rồi, ăn hết rồi. Đó. Giờ cái lục chanh dây vàng, chanh dây vàng trái to lắm. Cái ổi thấy cưng chưa? Phần sau là thu hoạch được rồi đó. Trời ơi, mưa xong một phát hả, mấy cái cây đu đủ nó mọc bự cao ra. Đu đủ nữa nè. Cây hoa sứ này của mình thích dữ sợ luôn á, rất là cao to. Trời mưa mà còn đi ngắm cây nè. Xoài đợi hết, đợi ngày nắng là thu hoạch hết luôn. Mấy em này thu hoạch được luôn rồi. Đây là thanh long nữa nè. Ô, thanh long ở đây mà còn có cái bông nữa nè. Mọi người ơi, cho mọi người coi cái khế của mình. Ngon, cực kỳ ngon luôn. Ngọt, khế ngọt. Đây. Trời ơi đó. Mê chưa? Nhà của mình thì cây nhiều. Mảng cầu nữa nè. Ôi nè, cái trái này nè. Trái này trái bự nhất mà vẫn chưa ăn được, nó vẫn chưa nở ra. Còn chưa? Ok thôi. Tạm biệt nhé. Wow, cây nào cây nấy cũng phát triển rất là tốt. Để giới thiệu cho cái cây này luôn sẵn. Của mình trời mưa bông hoa nó mọc quá trời luôn. Giỏi nữa nè. Trái đi nó. Mưa gió. Đó, sắp chín luôn rồi nè. Ngon quá trời luôn. Đu đủ phải nói là cực kỳ ngọt. Mình nào cũng phải đi ra thăm
Ngoan. Cái vườn ngắm nghía của nó, dù trời mưa hay là trời nắng hay như cái gì đó cũng phải làm. Sorry của mình, cái cây của mình nó mọc quá trời luôn, trái sorry không ai ăn hết trơn nè. Đây nữa nè. Ngon muốn ngọt quá trời, không ai ăn hết á. Người biến vô hái nữa. Ok, bye.